đấu công thành. Sáng cuộc đời lành, mừng người vì nước quên thân mình. Kìa nơi xa xa có bà mẹ già, từ lâu mong con mắt vương lệ nhòa. Chúc bà một sớm quê hương bước con về hòa nỗi yêu thương. Hát khúc hoan ca bậc sinh thành dưỡng dục nên chúng con. Nếu các ngài
còn sống, xin cho các ngài được an khang trường thọ. Nếu các ngài đã qua đời, xin Chúa thương xót đưa các ngài về nơi an nghỉ nghìn thu trên quê trời. Chúng con cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lời nguyện cầu cho một năm mới mai lành. Lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, xin ban cho chúng con trong năm mới này được hồn an xác mạnh. Xin cho gia đình chúng con được trên thuận dưới hòa. Xin Chúa chúc lành cho công việc làm ăn của chúng con được mọi sự tốt đẹp, và cho chúng con luôn sống xứng đáng là con người của Chúa ở mọi nơi cũng như mọi lúc. Chúng con cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. God, remember us from age to age and always be our comforter. You have given us the wonder of time, an opportunity each day, each season, each year to be renewed through your Holy Spirit. Bless your children gathered here at the turning of this year, and fill the months ahead with the bright hope that is ours in the coming of Jesus Christ. You who are our God, living and reigning forever and ever. Amen.